cho quý vị đang theo dõi chương trình Mẹ Chồng Nàng Dâu. Rất vui được gặp lại quý vị, và ngày hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục gặp gỡ những cặp mẹ chồng nàng dâu để chia sẻ những kinh nghiệm trong cuộc sống để chúng ta hoàn thiện hơn, để kết chặt mẹ chồng nàng dâu nhiều hơn. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với mẹ chồng nàng dâu đầu tiên. Tới khi đám cưới về cái em thấy cái sổ này gì cái mình tò mò mở ra ăn dâu, thiếu 1 chai, 2 chai, 3 chai. Xin mời. Chào cô. Mời cô ngồi ạ. Tôi xin chào hai MC Quyền Linh và cháu Lê Lộc. Và chào quý khán giả đang xem đài. Cô là Nguyễn Thị Hường, năm nay 60 tuổi, hiện ở tỉnh Lộ 825 Đức Hòa, Long An. Dạ. Đây là con dâu của cô. Xin chào chú Quyền Linh và MC Lê Lộc. Con tên là Nguyễn Thị Ngọc Thố, 23 tuổi, làm dâu mẹ được 4 năm 11 ngày. Nhớ tới 11 ngày luôn hả? Hay rồi nha. Khi mà gặp con dâu á, cô có ấn tượng gì, có niềm vui gì không hay là? Nói đúng ra cho chú Quyền Linh với Lê Lộc và quý khán giả đang xem đài á, nói đúng ra con dâu này hồi trước á là nó làm con nuôi của mình. Tại vì cái siêu thị điện máy sáng bên đó, rồi làm con nuôi, cô bán buôn bán rồi qua làm con nuôi, rồi cũng qua lợi uống nước này kia đó. Rồi đúng ra thì con trai của mình đó là trai Út, thì sáng rồi nó đi làm, rồi chiều nó mới về, thì hai đứa không biết mặt. Thì thời gian sau cái nhân viên rồi mới ghẹo rồi nói ôi thôi mày làm dâu quả cho rồi đi, mày làm nuôi chi. Nó bảo bộ ba con trai hà làm dâu đó. Thời gian sau này rồi cái hai đứa quen nào cô không biết nữa. Là đợt đó là cái ngày sinh nhật nó mà nó không có mời cô, là cô chỉ là nghe nhân viên nó nói chiều nay 7 giờ đó cô Bảy có đi sinh nhật Thố không? Nó nói ủa đâu có mời, cô đâu biết. Ai về cái ngày đó chiều 7 giờ cô chạy xe lên. Chạy xe lên thì trúng thằng trai Út mình ngồi chậm dần rồi. Thấy thằng trai mình lên con gấu chụp bá vậy nè. Tặng cho anh dâu cái mới vừa để xuống. Thì cô vừa chạy xe lên cái thấy cô cái bỏ nó gì luôn. Ủa sao kỳ vậy? Tại mẹ la, tại mẹ la. Có gì nó đâu có tặng gấu cho mẹ nó đâu. Cái cô phải về con hỏi như sao? Từ nào giờ anh Thố làm con nuôi mẹ mà con thấy sao? Mẹ để từ từ chứ con cũng đang tìm hiểu. Để từ từ. Nó nói mẹ thấy nó cũng vui mà nó cũng lễ phép. Tại vì mấy cô con về đó rồi nó thấy nó cũng chào hỏi, rồi mấy cô con cũng khen. Dạ chị cho em hỏi xíu là hiện tại mình đang làm công việc gì chị hả? Đang làm marketing bên bất động sản. Là ở đây hay là ở dưới? Dạ ở gần nhà luôn, ở trong đó có một cái khu dân cư cũng gần nhà. Trước khi vô làm đất làm bên điện máy. Dạ. Làm điện máy rồi mới để ý kế bên. Không phải đâu, không phải là để ý gì. Nghe người ta đồn là nhà kế bên đó bà Bảy có thằng trai quậy lắm, mình bực, mình cua bỏ ghét. Trời. Rồi xong đó bạn kia mới giữ. Bạn kia thì nghe đồn là bên Thanh Vi có con đó nó chảnh lắm, cá mày cua nó kết bia. Đâu có phải đâu, 49 gặp 50. Thôi. Hay à. Thật sự là không biết luôn, cho tới khi mà một cái ngày mà hắn cầu hôn mà hắn chở vô trong hai cái bên đường cây không, với lại một cái dòng sông, mình nói chết bà này, giờ vô đây chạy không được. Coi tình hình coi sao. Thắng xe lại, tối thui, hai bên cây không. Kêu là em biết sao anh chở em vô đây không? Nói không mà run muốn chết. Run mới nói giờ có làm gì cũng không làm lại đâu. Trời ơi. Xong rồi cái ông mới nói là bạn anh nó nói cá anh kết bia. Thật sự anh quen em, anh ăn kết bia rồi, nhưng mà cái đó là anh thắng bạn anh, nhưng mà anh thương em thiệt. Giờ anh chở em vô đây cho em biết là hồi xưa nhà của anh là ở đây, rồi quy hoạch rồi ba mẹ mới dời lên đó, cho em biết là cái nguồn gốc của anh là cái chỗ này. Cái nói mô Phật. Xong nói giờ cái xong rồi nói giờ ổng nói là giờ em về nói ba mẹ đi rồi tính. Nói sao anh đòi mày thì anh không chịu nói. Ông kia thì ổng trời ơi ổng nhát lắm. Nhát mà dám ăn kết bia người ta. Xong cái ông nói giờ em nói đi chứ anh đâu biết nói làm sao. Anh có biết chị là con nuôi của mẹ chưa? Thì lúc đó hai mẹ con cũng hạp lắm, thân lắm.
Rồi thời gian làm điện máy là em nghiện Sting. Đó, một ngày uống mấy chai, mà thời điểm đó là mình uống là đâu có trả tiền liền đâu, thiếu từng trả lần thiếu. Tới khi đám cưới về cái thấy cái sổ này gì, cái mình tò mò mở ra ăn dâu thiếu 1 chai, 2 chai, 3 chai. Trời, đến khi lấy rồi vẫn còn thiếu. Cưới về rồi mới thấy sổ mẹ ghi nợ á. người ta qua uống xì tin đi nè nhiều đi. quá ra là cố tình ta làm con nuôi để uống Vậy thiếu. là bây giờ lấy rồi đâu có cần trả nữa chị. Trả gì nữa. Xong về bây giờ chồng cũng ghiền luôn. Là có nghĩa là tối mà trước khi đi ngủ là hai vợ chồng đem chai vô uống. Mà là vợ ở đằng sau là nói chuyện với mẹ đánh trống lảng, này chồng lên trước lấy rồi khỏi trả tiền. Em cái lần đầu tiên mà em đồng ý là cô hôn của ảnh rồi đó, em biết đây là sẽ là mẹ chồng rồi đó, thì em có ấn tượng, có suy nghĩ gì không? Khác với mẹ Tâm nuôi lý thương. phải không? Ừ. Thì tâm lý nó khác cái lúc mà mình chưa có biết là sẽ về đó làm dâu. Ừ. Không biết về làm sao ta, giờ hiện tại thấy cũng tuyệt vời quá, không biết về rồi có đụng chuyện gì không. Cái đề tài mẹ chồng nàng dâu là muôn thuở luôn, ai cũng than. Ừ. Tới bạn mình nó lấy chồng trước mà nó còn đăng status lên ước gì đừng ở chung má chồng. Mình coi xong rồi nói trời ơi gì thấy ghê vậy. Cái đám cưới về cái 2-3 bữa đầu ăn cơm rồi cũng rụt rè lắm, mà nay ăn bình thường, nay ăn ngon lành. Ăn mạnh miệng hả chị ha? Mạnh miệng. Đói ăn nè, không có rụt rè Bây giờ nữa. chứ cô thì 2 gái 2 trai. Đó nhỏ đó là con gái chị Tư nó đó. Là nó thằng ta chồng là thứ 5. Cái giờ họ chứ gả hết rồi, giờ còn 2 vợ chồng trẻ với thằng Út thì giờ cưới dâu về có ai đâu nữa, rụt rè. Dạ. Ăn thoải mái. Hai mẹ con hợp nhau những cái điểm gì vậy? Làm con dâu rồi thì thấy là gia đình mình cũng rất là đầm ấm hạnh phúc. Biết ông bà cô bác là nó hỏi là cô mừng rồi. Cái điểm thứ nhất. Cái điểm thứ hai nữa là nó biết lo cho cha mẹ chồng, là cô mừng. Mà chắc giờ thật sự ra cô mới nói cho nó biết thôi. Cô lo, cô thương nó dữ lắm mà điều cô không cho nó biết. Cũng đối xử con gái con dâu cũng như vậy, mà thật sự ra thì cô thương nó nhiều. Thương nó là lý do về nè chú Quyền Linh. Yeah. Cưới nhau về thì năm trước năm sau nó mới có con. Có con thì con nó chỉ còn có 3 ngày nữa là thổ nâu 12 tháng. Thì chẳng qua là chồng nó làm ở công trình á, ở bên công ty á, rồi cái là mới điều nó đi qua bên nước ngoài, qua Mỹ á. Thì thấy bỏ là con dâu với là đứa cháu nữa, của đứt ruột lắm. Đi qua bển là 1 năm rưỡi. Thì trong khi 1 năm rưỡi về là con nó nói chuyện kêu ba là thoải mái rồi. Thì cô cũng có khuyên nó thôi, hãy nếu mà con ở với ba mẹ đây con thấy buồn thì con về trên anh chị rảnh chơi. Con chơi trong vòng 10 bữa nửa tháng thì con nhớ cái này con chạy về. Thì mình cũng khuyến khích nó, mà nó không đi. Nói giờ con mày nếu mà con về trển, con ở trển con cũng buồn, tại vì anh chị trên cũng đi làm. Thôi con ở với này với ba mẹ, chứ giờ con đi về trển bỏ ba mẹ anh Hoàng đã đi rồi. Giờ mấy chị thì có chồng, thì giờ con hãy con về trển nữa, ba mẹ buồn rồi sanh bệnh rồi ai lo. Thì thấy về con dâu nó biết thương mình thì mình cũng mừng. Có bao giờ mà mẹ chồng làm em khóc một mình không? Khóc hả? Mẹ chồng làm khóc mà nhớ chồng khóc nhiều Khóc cũng chồng lên đó đâu. mà, không khóc mẹ chồng. Tội nghiệp mẹ, mỗi lần mà hai chồng lục đục là mẹ chịu trận. Rồi vậy thôi chứ ngoài ra là không có khóc mẹ một cái vấn đề gì hết. Mà chịu trận là sao? Là tại vì Khổ lắm chú Quyền Linh ơi. Đứng ở giữa phải không con hả? Cô cũng khó xử lắm. Một bên là con, một bên là dâu. Nó thật sự chứ 3 năm mà tới 5 cái cửa luôn, 5 cái cửa phòng á. Hư á hả? mỗi lần ông giận ông đập bể cái cửa, thay vì ông đập mình ông đập cái cửa. Trời ơi! Mà lúc thời điểm đó mình xót tiền mình làm cái cửa Mika, xong rồi lúc ông đi Mỹ về mình nói cha trận này mình đầu tư cho giữ cái cửa vào, mình chơi cái đầu cửa kiến với lại kiến cường lực á, là không, mà từ hồi đi Mỹ về tự nhiên cái khác, Thay đổi tánh rồi. thay đổi xa rồi mới biết được những cái bên mình là những cái thứ quý giá. Tự nhiên về tự nhiên quay 180 độ luôn. Nhậu giờ không nhậu, bạn điện đưa vợ nghe nói anh đi về trên vợ rồi. Mà từ cả 1 năm nay là không có gây lộn, thấy cũng nhạt nhẽo. Tao đừng gây nữa con, để cho ba mẹ yên tâm. Đây nè, để mẹ nói con nghe nè. Đó, ha. rồi nữa đó. Chắc giờ là đây là coi như là chỗ mà để mẹ chồng nàng dâu để là phân bua ra để con suy nghĩ. Từ nào giờ mẹ 4 năm nay mẹ rất là thương con, mẹ rất là lo hết tất cả ha. Thì giờ con là dâu Út, thì Út có trong nhà thì tất nhiên là con vợ chồng con phải lo. Mà dắt giờ nhà vợ Út lo mà vợ không biết nấu ăn sao chú Quyền Linh? Không biết nấu luôn á hả? Nấu cơm được, nấu canh thì canh dền nêm đường, cô ăn có được.
vậy rồi sao? Rồi ai nấu cho mẹ chồng ăn? Lúc trước mới cưới về cô cũng làm con nuôi cô cũng làm. Thật sự cưới về rồi nó bắt chồng nấu không. Cô cũng dạy thì chắc giờ nói chung là cô cũng là quýnh cái tâm lý lắm. Cô mua sách mà nấu ăn cũng 3-4 cuốn đừng cô để đó. Mẹ kho cá sao mẹ? Dẫn sách ra cái chuyện kho cá con. Mẹ nấu canh chua sao mẹ? Đó có cuốn sách đấy con. Mình đang tâm lý là đang trong quá trình làm ăn được á, tập trung làm ăn. Biết là giỏi cỡ nào cũng phải là một thời gian phải lui về hậu cung thôi. Mình đang cái trớn mình đang làm tốt. Cho nên là nhiều khi về làm nó đuối chung vô phòng nằm luôn. Bữa rồi đi tiệc công ty á, thấy có một món ngon lắm về cũng quyết tâm trận này làm cho mẹ giật mình. Là về là nói là mẹ cứ ngồi cứng đó mẹ để đó con tập trung làm, mẹ làm là cái hư sách con hết. Là con tập trung cao độ làm món đó. Về làm mẹ nói để tao thử coi nó như thế nào mà mày làm nghe cũng long trọng quá. Lát mẹ nói ăn xong cũng đứt quá. Xong mà mình ăn mình thấy cũng không được, sao mà mẹ ăn được. Nhưng mà tới giờ cô còn cái gì không vừa lòng con gái nữa không? Cô không vừa lòng là con cái vậy là coi như mẹ rất là khuyên con. Chồng con có đi làm mà vì bè bạn rồi 1-2 ly rượu về thì nó xỉn để cho nó nằm nghỉ đi. Thì sớm mơ thì con nói gì con nói tỉnh rượu rồi thì con nói. Thì tất nhiên là nó im. Không có cái chị này mà vừa bực mình vụ rượu mà lại vừa ghen. Anh chồng đi thì nó đi 9-10 giờ về đi chơi với cô nào, ghen lên rồi nhận ông kia thì tất nhiên là rượu bực nữa, đục. Ai đục ai cô? Không có đục cửa nó bể nó là cô nói là coi như 4-5 năm cái cánh cửa đó. Bên đây là vốn mặn quả tánh nóng nhỏ công cao mà cái gì thì phải làm liền để mai quên. Phải nói liền. Ông kia thì cọc giờ làm sao giờ đập cái cửa xong giờ mình qua bên đất mình làm nhiều khi còn phải ngoại giao cũng phải nhậu. Vì mình thấy nhậu đâu phải ai nhậu cũng hư. Thì giờ nó cũng uống 1-2 lon bia. Cô mẹ chồng cô cũng biết cái điều đó là cô cũng dẫn cho uống. Uống rồi về là cô mới dạy. Cô nói nè con đi khách hàng đó là bè bạn đồ này kia con uống 1-2 lon bia thì chồng con uống thì con cũng giờ con uống rồi con mới biết con mới thông cảm cho anh chồng. Giờ con cũng hiểu rồi. Thôi con xin lỗi mẹ nha. Có con dâu nào mà về dám nói với mẹ chồng vậy không? Thấy anh chồng nó xỉn cái rồi cái bữa đó ba chồng nó cũng đi đám về xỉn cái về biết nói sao? Mẹ chồng mẹ lo đi chồng con lo. Với lại ở nhà thoáng lắm. Con thì con binh ba chồng lắm. Tại vì ba chồng tuyệt vời lắm, chuẩn đàn ông luôn. Lúc nào cũng ước trong bụng nói chồng ước gì chồng được 50% của ba thôi. Là cưng dữ lắm. Xong rồi bữa rồi chú Hai cứ mới qua rủ lúc đó cũng gần 7 giờ tối rồi. Thôi nói chuyện kỳ quá. Mẹ mình phải khai chứ mẹ. Đúng rồi phải khai chứ. Thế mà con hứa là con mẹ vẫn về chung. Nó đòi bỏ cô ở dọc giữa đường đó. Bữa đó là chú Hai bên đối diện qua rủ ba nói là anh Bảy quán dê Ninh Thuận bán ngon lắm, tôi với anh xuống ăn cho biết cái làm vài lon rồi về. Thì mình biết rằng ba sẽ không đi đâu, mình biết tánh sống chung biết mà. Cứ theo suối ba đi cho biết ba không có ra quán gì hết, quán nó ngon lắm. Nói một hồi sau chú Hai cũng nhiệt tình. Cái xong ba với chú Hai lên đường, con với lại chồng với con rồi vô phòng. Cái mẹ gõ cửa cốc. Hỏi gì mẹ? Mày thấy ba mày đâu không? Ba với chú Hai đi xuống quán dê rồi. Mà nãy chú Hai rủ mà ba không có đi rồi con nói thôi ba đi giờ đâu có làm gì nữa đâu. Chồng mày đi nhậu á thì mày mát tao mà chồng tao thì mày xúi. Không có gì mày ráng chịu, mày đừng kêu tao. Rồi xong đi xăm trong ngủ ngủ. Đúng chứ giận chứ. Chồng mày giữ chồng tao mày suốt đi nhậu hoài. Có bao giờ mẹ con thân vậy mà có bao giờ cô dâu làm mà cô buồn rồi cô khóc không? Có chứ. Có luôn hả? Là lúc đó là nó mới sanh là coi như được 1 tháng là cô là bên ngoại rước về. Thì đầy tháng thì cô cũng mời với dòng họ này mấy gì nó đồ lên hết. Cái bè bạn của cô cũng đông lắm nha. Lên rồi cái mới nói thôi dắt vợ thôi chị ơi thì chị đi làm thì bỏ nó nhà có mình ở nhà tội nghiệp. Thôi chị cho tôi rước anh Thối về dưới. Là chị anh với chị anh không có chịu, không có cho. Là nói thôi chị tôi nuôi mấy chị nó là 3 tháng lận. Thôi chị thông cảm để cho tôi nuôi 3 tháng. Đó thôi mình về. Xong đám rồi mình về. Về thì trong vòng có 5 bữa à. Nó điện nó nói mẹ ơi giờ mẹ đâu? Nó nói ba mẹ đi phóng sanh cá ngoài cầu Xuyên Á nè, có gì không? Con có gì không? Con về rồi mẹ ơi. Nó ủa cái gì kỳ vậy? Thì thôi tắt máy nó ủa sao hỏi mình rước mà anh chị trịnh không cho mà lý do sao bữa nay nó về như này. Rồi mình tức mình quá mình mới điện hỏi ủa Thố con có hỏi anh chị không? Không có mẹ ơi con trốn về, anh kêu xe anh trốn về á. Thì về ở đâu trong vòng nói chung lại là
khoảng nửa tháng à chú Huyền Linh ơi. Cái hai vợ chồng nó cứ chật nhau cái rồi cái xách đồ thì sát lại đường mà, sát đường chánh mà, xách đồ ra điện taxi lại, cái cô đâu có cho đi. Tôi nói đây nè, con mới về, con mới sanh mà con đi á thì mẹ không có đồng ý. Giờ hỏi cái lộn hai chồng, mấy cái lộn thôi đứa nhìn chút đi cái hở ra cái mới đi. Cái anh điện xe lại cô không cản nữa, cho đi luôn. Đi về trển nó thiệt không được là 10 bữa nữa nó trở về liền. Đã trước khi đi là cô nói rồi, cô nói á hồi trước á là cô á là trầu rượu cô đi cưới, hỏi ông bà cô bác đàng hoàng. Đi á thì dễ mà về thì khó lắm nha con. Hãy con đi á thì không ai nói, mà con về rồi á chị chồng con rồi em rể anh rể rồi nó coi con không ra cái gì, đừng có đi mà la cản cỡ nào cũng đi. Trạng nó về cái rồi cái cô cũng nó thiệt cô thương cháu lắm, đi cũng giận lắm, nhớ cháu giận lắm. Đi rồi cái về là cô cũng mừng mình đều giận mình để chi nặng mình lầy ra mình chỉ dạy cho nó. Là từ đó tới sau giờ không dám đi nữa. Giờ cái hở ra kia ở trong cái lộn mẹ, giờ mẹ có dột đồ con ra con cũng bò vô không đi. Hỏi sao ạ? Thôi giỏi mẹ đây mẹ giữ con cũng đi làm trước chết không ở mà mẹ muốn đi về trển làm gì ai giữ con. Cô có mong muốn con dâu mình có một cái sự thay đổi gì không? Con ra ngoài con làm ăn, con biết cầm ly rượu ly bia con uống thì con nên thông cảm cho thằng chồng của con, hạn chế cái vụ đó lại. Mẹ không muốn con một ly bia ly rượu mà hai vợ chồng lục đục nữa là mẹ không muốn. Chị rồi có điều gì muốn nói với mẹ không? Mẹ là chỉ có một cái vấn đề đó là hâm đồ ăn đồ hay bật cái bếp lên rồi bà nào ghé cái bu lại là thôi rồi xong. Bữa rồi nấu cái nồi cháo gà đó, lúc đầu nấu nồi bự vậy nè, cái bà Sáu ghé chơi lên ngồi nói hồi cái nó khác. Cái nồi này bỏ qua cái nồi kế khác 3 cái liên tiếp luôn. Trời. Cô thì nói đúng ra cô cũng là vui tính, với cô đi du lịch nó nhiều, thành thử bè bạn cô giờ nó không phải đồng trang lứa với cô, giờ nó tính ra khoảng 25 bà. Đó, ở xa thì thôi, còn ở gần mấy bà cứ không có ngày làm 2 chập ghé nhà cô thôi. Rồi, cảm ơn cô nhiều. Hai mẹ con rất là vui. Xin gửi tặng cô một cái kỷ niệm của chương trình để mình xem chương trình mình nhớ chương trình ha. Chúc hai mẹ con sức khỏe, hạnh phúc nha. Chào Linh, chào cô. Dạ. Mỗi lần nấu món gì là chồng á, mẹ hôm nay tụi con làm chuột bạch hả? Mỗi lần nghe biết ủa ai nấu, mẹ chị Trang rồi là lo đúng lo đó.